Bộ Quốc phòng Nga mới đây tuyên bố máy bay ném bom chiến đấu Su-34 đã phá hủy cứ điểm của lực lượng vũ trang Ukraine ở khu vực biên giới Kursk bằng bom. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, kíp lái máy bay ném bom chiến đấu Su-34 của lực lượng hàng không vũ trụ đã tấn công quân nhân và cứ điểm của lực lượng vũ trang Ukraine ở biên giới vùng Kursk. Sau khi nhận được xác nhận từ lực lượng tình báo về việc oanh kích cứ điểm của lực lượng vũ trang Ukraine, kíp lái đã trở về an toàn sân bay khởi hành. Bộ Quốc phòng Nga cũng xác nhận trực thăng K-52M đã thực hiện các cuộc tấn công vào quân nhân và xe bọc thép của Ukraine gần vùng Kursk. Các tên lửa phóng từ trên không đã đánh trúng các mục tiêu của Ukraine.